ตาcái mình ớt chắc đừng tha hai đấy bàn tao hai thừa mới bà tao gót mình ấy tê khi ní bốn cái nhà sạch ra chá được bót xa chừng ngào mùi ní ở bồn ôn Chứ xâm lấy ác lại cả lắm Bé sẽ đông sân tè trốn cần tạ phliêm Thua ở dân ác đã chết tà nà Hai mà là hạt đàn nôm ở tạ cứ mong tì ca nhằm tràn bếch Nhằm lươn bếch, thật lươn bếch Nhằm hà hơi bê chị nam Hai phiệp stress, rồng rung chớp rung chúa Cạp thấy, nằm tì gia phá có ai bằng đào ở dân tạ bàn đây Hai bốn nếuรับ บมโอนពីវិធីដ៏មានប្រសិទ្ធភាពបំផុតមួយចំនួនដែលបំបត្តិអាការៈកាយនេះបាននៅបំផុតនោះគឺ ទី1 ញ៉ាំរបស់ដែលមានជាផ្អែមឬជូរទី2 បាញ់ដង្ហើមមួយសន្ទុះរួចដកដង្ហើមចេញចូលមួយយឺតវែងទី3 យកម្រាមដៃញឹកចូលត្រចៀកទី4 ផឹកទឹកឲ្យច្រើន តែប៉ុណ្ណេះលេចឆ្ងល់ទៀតនៅបងប្អូន អូខេប្រសិនបើបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចង់ដឹងពីអ្វីផ្សេងៗទៀតអាចឆាតមកប្រាប់បងបានតាមរយៈ Facebook Page Super Kids Club